vì vài lần bạn đó cô ta đến để làm tấm săn rồi mua khủng long để đặt thịt. Chẳng bao lâu ông bỏ đi kinh doanh với điều khoản đã lọt vào tổng đàn. Người này học thêm 30 tuổi đã có một 28 tuổi là con gái của 13 tuổi. Sáng ngày 28 tháng 7, lao lên trên trụ chỗ họ không thể học trò. Khi họ vừa bước vào nhà đã bị phát của anh đặt nằm đằng sau cửa hành mất. Hai tên tội phạm nhanh chóng xóa nạn của bạn và lột sạch cửa mặt cũng như tư trang của họ luôn. Một lúc sau, anh ấy tỉnh lại là nét cuộc yếu liên tục phát của anh dùng dao đâm liên tiếp cho đến khi bắt đầu chịu sự đau đớn. Chưa dừng lại ở đó, phát của anh và lao lên chi đã lôi xác của tội phạm rồi cho vào một chiếc túi du lịch để mang đến nhà nạn nhân. Khoảng 8 giờ tối cùng ngày, hai kẻ thù ác mang theo 4 túi tiền màu đen đến nhà cửa họ Hùng xấu số. Quả chứng nhân cũng bước vào cửa nhà họ Hùng. Người vợ sau khi nhìn thấy xác của chồng nên ép lên kinh hãi, sau đó vội vàng đưa cho hai tên sát nhân 30.000 nhân dân tệ tiền mặt. Cảm thấy như thế là không đủ, hai tên sát nhân còn đòi thêm. Người vợ liền đưa nốt 5.000 nhân dân tệ dưới gối. Cầm được tiền, Phạm Tử Anh liền ra tay sát hại người vợ cùng với đứa con 3 tuổi của nhà họ Hùng. Cặp đôi lôi sát hai mẹ con vào nhà vệ sinh rồi thản nhiên ngủ lại một đêm với lý do muốn tìm thêm một số đồ giá trị hơn. Sáng sớm ngày hôm sau, nhà của họ Hùng bị lục soát, thi thể của 3 thành viên trong gia đình đã được tìm thấy. Cảnh sát phát hiện vợ của Hùng là cô Trương bị thắt lưng siết cổ